Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trong cuộc sống, nếu bạn mắc sai lầm, đương nhiên bạn phải trả giá cho sự sai lầm đó. Ai cũng vậy, vấn đề là nó đến nhanh hay là chậm mà thôi. Song thực tế là có những sai lầm mà nguyên nhân và hậu quả nó diễn ra một cách chớp nhoáng, tới mức khiến người ta khó tin là quả báo lại đến nhanh như vậy. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá 35 sai lầm không thể cứu vì nhận quả báo quá nhanh. Đang ngồi học, nhưng cậu học sinh vẫn nghịch ngợm nắm kéo cửa phòng. Để rồi ngay lập tức cánh cửa rơi luôn ra ngoài. Nhìn vẻ mặt thanh niên thì bạn hiểu rồi đó. Chế nhạo fan Barca sau trận đấu, những tưởng cách tấm chắn không ai làm được gì. Thế nhưng anh chàng áo đỏ đã bị phản đòn khi một người đàn ông đứng phía đối diện lấy luôn cái nón ngay trên đầu. Thấy ly nước đang để trên ghế, cô gái liền đi qua lấy uống một ít. Đến khi chàng trai hoàn thành bài tập hít đất và đứng dậy lau mồ hôi thì cô nàng mới tá hỏa. Đây là bài học cho mọi người, đừng vội ăn uống bất cứ gì nếu không biết nguồn gốc của nó. Niệm luôn rồi. Cổ động viên chỉ vì quá khích nên muốn nhảy vào sân. Tuy nhiên chưa kịp hành động thì đã bị bảo vệ ngăn. Ngăn kiểu gì không ngăn, lại đi nắm chân. Và thế là thanh niên rơi luôn xuống rãnh nước. Thực hiện màn đốt bánh xe nhưng lại chọn điểm tựa không chắc chắn. Thanh niên nhận về cái kết không thể đánh hơn được nữa. Nghĩ mình có lợi thế về chiều cao nên thanh niên tỏ vẻ xem thường cô bé trong màn đấu bóng rổ 1-1 và anh ta đã trả giá ngay lập tức cho sự ngạo mạn của mình. Tưởng rằng giành được vị trí đậu xe trước là hay ho lắm. Thanh niên nào ngờ gặp ngay bà cụ cứng. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá.
Người đàn ông định lấy các bịch bột mì trong siêu thị bằng cách giấu nó vào trong quần. Nhưng chưa kịp gì thì các bịch bột đã nổ tung tóe. Con chó không có tội tình gì, vậy mà thanh niên áo đen lại nhặt hòn đá định tác động vật lý với nó. Nhưng quả báo đến ngay lập tức. Hai bạn chưa thành thì đã hại thân. Đúng là làm ác thì gặp ác, quả không sai. Mẹ chỉ làm bánh, nhưng cô gái lại quyết làm theo ý mình. Thế là buổi học làm bánh kết thúc sớm hơn dự định. Bởi ông bà nói chẳng sai, con cãi cha mẹ trăm đường con hư. Các bạn thấy có đúng không? Dù cho là động vật, một khi đã mắc sai lầm thì cũng phải trả giá. Như chú mèo này, vì muốn treo chàng trai đã phải ngã nhào xuống đất. Thấy một cô gái ăn mặc gợi cảm nhảy múa, người đàn ông đã ham hố bay vào góp vui, nhưng lại quên mất nóc nhà đang có mặt. Và đây chính là lý do người đàn ông thường tuổi thọ ngắn hơn đó các bạn. Thế nên các bạn nào muốn sống thọ thì đừng mắc sai lầm như thế này nhé. Thông minh, thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Chạy xe đạp không cần cầm lái, thanh niên bỏ cả tay vào túi áo. Tới lúc gặp tình huống rồi rút ra không kịp. Còn gì nữa đâu mà không với chầu. Niệm luôn rồi. Hồ báo cáo trồn cho lắm. Thanh niên vẫn không ngờ rằng mình lại thất bại trước một cái xô nhựa. Thanh niên canh trời tối lẻn vào công viên chơi để khỏi phải tốn vé. Hí hửng vì nghĩ mình quá thông minh. Nhưng khi chơi cầu trượt thì anh chàng mới phát hiện ra mình đã sai. Dùng hết sức để đập bóng, nhưng thay vì bóng vào rổ thì nó lại đập thẳng vào mặt chàng trai. Chỉ vì mải mê xem điện thoại, anh chàng đi xe đạp đã tông luôn vào ô tô đang đậu trên đường. Do vậy, dù đang điều khiển phương tiện giao thông nào, các bạn nhớ là đừng sử dụng điện thoại kẻo nguy hiểm nhé. Vừa mới cười người đàn ông hậu đậu khi leo cầu thang, người phụ nữ tức khắc cũng nhận về cái kết y chang thế. Đi bán súng, nhưng thanh niên lại sử dụng dụng cụ giảm thanh rất lạ và cái kết. Oh my god, dude. Tức giận vì phản ứng của chú bò làm giật mình, thanh niên định dùng chân tác động vật lý với nó. Nhưng chưa kịp ra chân thì đã chợt té trọng cảnh, còn đổ luôn thùng sữa cực khổ vách được.
không lo điều khiển xe mà lại đi giơ ngón tay thối với xe bên cạnh. Tài xế chiếc ô tô màu đỏ, nào biết số mình cũng thối như hành động của mình. Cậu bé thực hiện cú đánh bóng chày, mà ở tận Sài Gòn mình còn nghe cái bông. Sai lầm của cô gái là lựa chọn địa điểm nhảy không phù hợp, nên tổng thể màn biểu diễn thất bại. Thể hiện kỹ năng ném bóng rổ mà không cần nhìn, cô gái nào ngờ mình bị phản đòn. Cứ nghĩ trò này dễ chơi, ai ngờ chỉ chậm có 1 giây, cô gái đã phải hướng tròn quả bóng nữa mà mình bóp. Có lẽ phi công lái máy bay trực thăng quên mất mình đang đậu trên đường phố, nên vẫn cứ khởi động cánh quạt và cái kết khiến nó va chạm với một chiếc xe tải chạy trên đường. Thế là toang. Chọn tủ bếp làm địa điểm quay TikTok, nhưng video hấp dẫn thì chưa thấy đâu. Mà cộng đồng mạng lại chứng kiến sự cố có 102 của cô gái. Vì vậy bạn nào có ý định quay TikTok ở những nơi như thế này thì nên chú ý an toàn nhé. Thực hiện ý định cưỡi đà điểu nhưng không thành. Theo bạn liệu thanh niên có chạy thoát khỏi con đà điểu hay không? Sau khi xem video, bạn ấn tượng với tình huống sai lầm nào nhé? Hãy comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!